Hello, chào anh em. Chào mừng anh em đến với gà FC Mobile và tất nhiên rồi, mình là Gà đây. Hôm nay vào game thì anh em sẽ nhận được phần quà cuối cùng trong chuỗi ngày đếm ngược đến cái phần sự kiện House of the Legends, sự kiện đại sảnh huyền thoại của EA. Và tất nhiên rồi, tất cả mọi người sẽ đều cùng nhận được một con hàng, chính là cầu thủ 94. Thực ra thì con hàng này không quá ngon đâu, tuy nhiên thì cái thẻ này cũng là một thẻ mà anh em có thể mang đi làm điều kiện exchange, nên là thôi, coi như cũng gọi là tạm chấp nhận được. Và ngoài ra thì hôm nay vào game EA cũng hiện luôn một cái pop-up, một cái thông báo cho anh em biết là chúng ta cũng đã có thêm một cái phần Star Pass mới, chính là Star Pass của con hạng Kaka. Tại đây thì ngoài việc anh em nhận được cầu thủ Kaka có OVL 98 ra, chúng ta còn thêm một thẻ Nesta này, chúng ta có thêm 6 con hàng Marciano. Ngoài ra có thêm thẻ của Philip Lam, thẻ của Larson, và cùng với đó nữa chúng ta có thêm là 1.500 cái điểm FC Point, 1.800 cái điểm gem, 3.475.000 cái điểm coin, và ngoài ra nhận được thêm là 900 cái điểm trên transfer. Nói chung là cái phần quà này mình thấy cũng khá là ok. Và tất nhiên rồi, anh em nào mà có nhu cầu nạp để có thể nhận được tất cả các phần quà trong cái phần Star Pass này thì có thể inbox Gà thông qua Zalo để được hỗ trợ đâu nhé. Và ngoài ra thì hôm nay chúng ta cũng có một cái điểm cực kỳ mới, đấy chính là chúng ta có thêm cái phần sự kiện mới có tên là đại sảnh huyền thoại. Thực ra thì cái theme này nhìn nó cũng khá là hay và cực kỳ đẹp. Về cách chơi của cái phần sự kiện này thì hôm qua mình cũng đã ra video hướng dẫn cho anh em rồi. Tuy nhiên thì hôm nay mình cũng sẽ giới thiệu sơ qua lại, và ngoài ra thì mình sẽ điểm qua xem là tổng số điểm cho nhận được trong cái phần sự kiện này là bao nhiêu, và liệu chúng ta có thể nhận được con hàng rô béo trong cái phần sự kiện này hay không. Đầu tiên thì liên quan đến cái phần chính, trong đây chúng ta có những cái phần là huấn luyện hàng ngày. Anh em sẽ phải chơi những cái phần skill game, chơi các phần trận đấu để có thể kiếm được những cái điểm gọi là điểm huyền thoại. Và ngoài ra thì anh em cũng có thể làm thêm những cái phần nhiệm vụ hàng ngày để chúng ta có thể kiếm được thêm những cái điểm huyền thoại, như là chơi 3 trận đấu trong đối thủ hàng đấu này. Tất cả những cái phần nhiệm vụ này anh em cứ bấm vào cái phần đi đến là chúng ta sẽ biết được xem là cái nhiệm vụ nó ở đâu và chúng ta sẽ cần phải mở những cái gì. Ở cái phần này ngoài ra thì chúng ta có thêm cái phần nhiệm vụ là nhiệm vụ hàng tuần. Hàng tuần thì chúng ta có phần là huấn luyện cầu thủ bất kỳ 10 lần. Cái phần này thì mình biết là anh em đều biết liên quan đến cái phần này rồi. Tuy nhiên thì có một phần mà đặc biệt là với những em nào mới chơi thì mình gợi ý, đó chính là ví dụ như anh em muốn training 10 lần nhé, anh em sẽ chọn con hàng Blanc chẳng hạn, anh em vào trong phần huấn luyện và chúng ta thay vì là chọn tất cả thì anh em chỉ bấm từng cầu thủ một và anh em chọn đúng 10 lần là chúng ta sẽ có thể dễ dàng hoàn thành được cái phần nhiệm vụ này. Do đó cái phần này cũng chỉ là một cái phần mà mình gợi ý thêm để mà có thể biết thôi, chứ còn thực sự thì anh em chơi nhiều, anh em còn nhiều cái tip, nhiều cái mẹo nó hay hơn nữa thì em hãy cùng chia sẻ dưới phần comment để những em khác cùng tham khảo nhé. Và ngoài ra thì trong cái phần này chúng ta lại có thêm cái phần là nhiệm vụ cột mốc. Cái phần này thì anh em sẽ phải ghi 150 bàn thắng. Cái phần này thì thực ra chơi cái chế độ VSA là nhanh nhất, tại vì là mỗi trận chúng ta ghi được tầm khoảng 10 bàn thì tầm khoảng 15 trận là cũng khá là ok. Và cái phần nhiệm vụ khó nhất có lẽ là cái phần nhiệm vụ là xoạc bóng thôi. Cái phần này thì anh em vào game cứ xoạc lung tung hết đi. Nói chung là chúng ta làm sao kiếm được nhiều những cái điểm huyền thoại đánh nhất. Và tổng của cái phần sự kiện này trong vòng 34 ngày, chúng ta có tổng là 35 ngày, tính sơ qua chúng ta sẽ kiếm được tầm khoảng là 4.100 cái điểm huyền thoại, chưa tính là đổi từ cái phần sự kiện cũ sang, mà chúng ta chỉ hoàn thành nhiệm vụ trong cái phần sự kiện đại sảnh này thôi. Và trong cái phần này với 4.100 điểm anh em sẽ làm gì thì có cái tab bên cạnh là cái tab bộ sưu tập biểu tượng. Tại đây thì anh em có thể dùng những cái điểm huyền thoại đó để đi mở những cái phần thưởng bên đây nhé. Chúng ta có cái phần lộ trình phần thưởng. Chúng ta sẽ dùng ví dụ như là 20 điểm để mở được là 30 xu này. Tương tự dùng thêm 20 điểm nữa chúng ta sẽ nhận được những cái điểm chuyển cấp. Và ngoài ra ở cái phần cuối cùng anh em sẽ nhận được thêm một cái này anh em có thể nói là cái logo, hoặc là có thể gọi là cái token cũng được, tùy anh em gọi là cái gì cũng được. Và từ cái điểm token này thì anh em sẽ đi mở nhá. Ví dụ như là trong cái phần này chúng ta nhận được token của con hàng là Cannavaro. Và khi mà anh em nhận được cái token này thì con hàng Cannavaro này nó sẽ hiện ở trong cái ô này, tức là chúng ta sẽ có một cái đại sảnh để có tất cả những cái ảnh cầu thủ ở trong đây. Ví dụ như là anh em không muốn con hàng Cannavaro này thì anh em cũng có thể dùng những cái điểm huyền thoại để xáo trộn, chúng ta nhận được cái thẻ cầu thủ khác. Tuy nhiên con hàng Cannavaro này mình thấy order 101 là xịn rồi. Thực sự cái phần này là một cái phần mà mình sẽ giới thiệu ở phần sau, là cái order cũng là một cái cực kỳ quan trọng. Và với cái việc này, khi mà anh em hoàn thành đủ bộ sưu tập 11 cầu thủ, thực ra 11 vị trí, chúng ta có ST này, có CF, có CAM. Tất nhiên là sau cái lượt của con hàng Cannavaro này chúng ta lại có thêm những lượt khác để em có thể mở thêm các cầu thủ khác.
Và khi mà anh em đã xếp full 11 cầu thủ bên này thì chúng ta sẽ có cái cột mốc bên này, tức là cái OVR đội hình đại sảnh huyền thoại. Khi mà anh em thêm một cầu thủ chúng ta sẽ có thể tăng lên được tầm khoảng là 10 OVR, hoặc là thêm 2 cầu thủ có thể tăng lên tầm 15, 3 cầu thủ tăng lên tầm 20 chẳng hạn, chúng ta cứ tăng dần lên. Và khi mà anh em hoàn thành đủ 11 cầu thủ thì có lẽ nếu như mà uy tín nhất thì sẽ được tầm khoảng OVR 99, còn nếu như thấp hơn nữa thì có lẽ là anh em cần phải đổi nhiều cầu thủ hơn nữa chúng ta mới có thể đạt được cái OVR 99. Vậy thì cái OVR này chúng ta sẽ dùng để làm gì? Chúng ta có cái phần cột mốc bên này, khi mà anh em đạt được cái OVR là 35, anh em nhận được thêm là 500.000 xu này. Tương tự khi đạt được OVR là 60, anh em sẽ đạt được là 500 điểm đá quý. Do đó thì anh em cứ lần lượt thôi, khi mà chúng ta đạt được cái mốc cao nhất, đấy chính là mốc 99, chúng ta lại có cái phần thưởng cột mốc ở bên này. Nói chung là anh em, thực ra thì mình nghĩ là anh em cần phải hoàn thành đủ full 11 cầu thủ chúng ta mới có thể lên được 99, còn nếu như mà chỉ 10 cầu thủ thì cũng không thể đạt được cái mốc này anh em ạ. Và sau khi đã đạt được cái OVR 99 rồi, chúng ta sẽ có cái phần là cột mốc bên này. Hiện nay thì chúng ta sẽ có các phần thưởng như là 1 trong 3 cầu thủ icon và một con hàng Marciano. Cái phần này thì tùy anh em có thể lựa chọn phần thưởng là cầu thủ Marciano hoặc là 1 trong 3 phần thưởng icon. Tuy nhiên 3 con hàng này hiện nay chưa lộ mặt thì anh em cần phải đạt OVR 99, chúng ta dùng cái điểm 50 cái điểm huyền thoại để xáo trộn chúng ta mới có thể hiển thị được 3 cầu thủ này. Tuy nhiên 3 cầu thủ này nó sẽ lại lấy ngẫu nhiên từ trong danh sách phần thưởng xem trước này. Anh em có thể chúng ta có những con hàng mà cực chất lượng như là con hàng rô béo Ronaldo. Tuy nhiên thì mình đọc qua thì thấy cái quốc gia là Brazil thì nó cũng hơi buồn cười một chút, nhưng mà thôi kệ nó đi, coi như là Brazil đi. Và chúng ta sẽ chọn ngẫu nhiên 3 phần thưởng trong đây. Nếu như mà khi mà anh em bấm phát đầu tiên ấy, chúng ta ra những con hàng không ưng ý thì em có thể tiếp tục dùng những cái điểm huyền thoại này, chúng ta sẽ chọn thêm 3 cái phần thưởng tiếp theo. Do đó thì anh em cứ chọn đến khi nào mà chúng ta nhận được con hàng ưng ý thì thôi. Hoặc là nếu như mà anh em không thích thì em chọn luôn con hàng Marciano, nhưng mà mình nghĩ là tội gì, tại vì là điểm chúng ta nhận được là 4.100 điểm. Và khi mà chúng ta nhận một cái token huyền thoại bên kia chỉ mất là 100 điểm thôi. Khi mà nhận đủ 11 cầu thủ chúng ta rơi vào tầm khoảng là 1.100. Do đó thì còn thừa tận là 3.000 điểm, thì anh em cứ thoải mái, em dùng 3.000 điểm để chúng ta đổi hết tất cả những cái phần này đến khi nào mà nhận được con hàng ưng ý thì thôi. Và trong cái phần này thì chắc là mình sẽ chọn con hàng là Ronaldo béo thôi. Còn anh em sẽ lựa chọn cầu thủ nào, hay là anh em chọn Marciano thì cùng chia sẻ cái phần comment nhé. Và ngoài ra thì trong cái phần thư viện biểu tượng này, cái phần này là một cái phần mà mình phải nói là phụ nhất trong các phần phụ, nó chả liên quan gì cả. Anh em cứ thu thập những cái token ở trong cái chat là bộ sưu tập biểu tượng này. Sau khi thu thập đủ thì chúng ta sẽ tiếp tục nhận các phần thưởng cái này. Nói chung là phần này thì anh em không cần quan tâm. Anh em khi nào mà thu thập đủ những cái điểm biểu tượng, những cái điểm token cầu thủ thì anh em sang đây nhận quà, còn không thì chúng ta có thể bỏ qua. Nói chung là cái phần sự kiện này cũng là một cái phần sự kiện mà mình thấy khá là đơn giản, là một cái phần sự kiện không có quá nhiều điểm đáng nổi bật, nhưng mà phần thưởng nhận được thì có con hàng rô béo để em có thể kích thích thôi, tại vì sự kiện này cũng chỉ kéo dài trong vòng 35 ngày thôi. Và ngoài ra thì trong cái phần cửa hàng này anh em hoàn toàn có thể đổi những cái điểm hành trình của cái phần sự kiện Euro sang cái điểm này. Chúng ta có cái phần là điểm huyền thoại tại đây, anh em sẽ dùng 1 điểm hành trình đổi sang được 1 điểm huyền thoại. Và hôm qua mình cũng đã chia sẻ rồi, chúng ta chỉ đổi được tối đa là 150 điểm, nên là không biết là anh em đã đổi hết hay chưa. Còn nếu như chưa đổi thì mình thấy khá là phí. Và nói chung là cái phần sự kiện này thì cũng không có gì cả, và anh em cứ thế cày cuốc thôi anh em ạ. Ok, và tiếp theo thì khi mà có thêm một cái phần sự kiện mới thì tất nhiên là mình cũng sẽ đi săn đón để xem là liệu có mở được cầu thủ nào ngon hay không. Đầu tiên là trong cái phần hiệp phụ này thì có nhiều em hỏi mình rằng chúng ta có nên mở top 50 hay không, thì mình khuyên em là chúng ta chưa nên mở. Anh em chờ đến ngày mùng 1 tháng 8 khi mà chúng ta có thêm những thẻ cầu thủ của cái phần sự kiện huyền thoại này, chúng ta sẽ mở. Lúc kia thì tỷ lệ mở được sẽ ngon hơn, còn bây giờ giá cầu thủ thì phải nói là giảm quá nhiều. Và ok, đầu tiên thì cái phần mở pack này chúng ta sẽ cùng đến với cái phần cửa hàng trước đi. Trong cái phần cửa hàng này thì hôm nay có cái điểm FC Point và đá quý nhá. Chúng ta có những gói X2 này. Trước đây anh em nào mà đã nạp cái gói X2 này thì hôm nay cũng đã reset lại, và anh em nhận được rất nhiều những cái điểm FC Point. Và cái phần này thì mình có hỗ trợ nạp. Trước đây thì mình không hỗ trợ những gói rẻ. Tuy nhiên thì hiện nay thì mình cũng hỗ trợ nạp gói rẻ. Tuy nhiên gói rẻ thì thường nó cũng không được quá an toàn. Do đó thì anh em nên cân nhắc. Và tất nhiên là anh em thích nạp gói nào thì mình cũng sẽ hỗ trợ thôi. Do đó anh em có thể inbox gà thông qua Zalo để được hỗ trợ nạp nhé. Và ngoài ra thì trong cái phần đề xuất này chúng ta đã có thêm cái gói, đấy chính là cái gói 3.000. Thực ra các phần sự kiện đều có cái gói là 3.000 cái điểm gem này để em mở. Và trong cái phần này thì anh em có thể nhận được một thẻ cầu thủ từ 95 đến 101. Nói chung là tỷ lệ ra 95 thì cũng khá là nhiều, nhưng mà thôi, biết đâu nhân phẩm hôm nay lại đẹp thì sao. Và mình sẽ dùng 3.000 cái điểm gem này đi mở. Và không biết là phần này anh em đã thử hay chưa, tại vì là đa số ấy, thường mới ra thì nó hơi lỗi. Còn nếu như mà chờ đến thời điểm mình làm video này thì lỗi nó cũng đã được fix hết rồi, nên là hy vọng rằng
mở được con hàng tạm ổn 96 để mang đi lựa chọn thị trường, chứ còn 95 thì cũng hơi cùi anh em ạ. Ok, cái hộp này cực kỳ đẹp luôn anh em ạ. Đây là cờ Thụy Điển à, CDM à, Copenhagen, là một con hàng 96. Delaney cũng được anh em ạ. Con hàng này mang đi lựa chọn thị trường cũng được. Còn ngon thì chỉ có rô béo mới ngon thôi, chứ còn những con hàng khác thì cũng gọi là tạm ổn. Và ngoài ra thì em cũng có thể mở những cái gói khác. Tuy nhiên thì trong tất cả các gói này thì mình thấy cũng không có quá nhiều gói nổi bật đâu. Ngoài ra thì anh em có thể dùng thêm 500 điểm FC Point để mở nếu như mà anh em không có gem. Còn nếu như có gem thì anh em có thể mở. Và tiếp theo thì mình sẽ sang cái phần là cái phần trao đổi. Phần trao đổi thì nó cũng như các phần sự kiện khác. Chúng ta sẽ có những cái gói từ 94 đến 101. Tuy nhiên thì cái gói bên này mình đang thiếu phôi một chút, nên là mình sẽ ra cái gói bên cạnh ấy trước để trao đổi. Mình sẽ kiếm tầm khoảng 3 con hàng lấy phôi, và từ phôi đấy thì mình sẽ đi sang bên kia tiếp tục săn đón cái gói to hơn. Ok, đây sẽ là một cờ đẹp anh em ạ. Argentina, CM. Những con hàng ở giải này thì 96 lại Lazini ạ. Ô, toàn ra 96 như này thì làm gì có phôi mà mở. Tiếp tục anh em ơi, tiếp tục chúng ta sẽ kiếm phôi tiếp nhá. Nói chung là cái phần này chủ yếu là kiếm phôi thôi, chứ còn Lo Celso này. Thực ra cái phần sự kiện trước ấy, cái phần sự kiện Euro ấy, mình thấy là phôi khá là nhiều anh em ạ. Sự kiện kia nếu như mà anh em mở đầy đủ ấy, chúng ta nhận được hàng tỷ phôi luôn. Nhưng mà trong cái phần kia thì nhiều anh em cũng mang đi như mình rồi, mang đi thử nhân phẩm hết rồi, nên là bây giờ phôi nó cũng ở dạng là tương đối thôi. Ok, tiếp theo thì chúng ta sẽ kiếm thêm đủ 4 con phôi, sẽ sang mở gói bên cạnh. Mà mở 2 lần toàn ra 96 như này thì làm gì có phôi nhỉ? 96 thì mình khuyên anh là nên để lựa chọn thị trường nhé. Tại vì là cái gói này nó cũng không bán được ấy. Cờ Anh, CM, Forest, con hàng Sevley, con hàng đầu tiên luôn ạ. Ôi, căng nhở, 3 cầu thủ rồi. Ok, có vẻ là đủ phút rồi đấy. Chúng ta sẽ sang gói bên này là gói trao đổi giới hạn. Cái gói này thì một ngày anh em chỉ mở được một lần thôi anh em ạ. Ok, Minolet cho lên third luôn. Tiếp theo chúng ta sẽ hy vọng cái gói này có vẻ tỷ lệ nó sẽ cao hơn. Trao đổi giới hạn. Đây sẽ là cầu thủ Tây Ban Nha, RB. Liệu là con hàng gì đây? Ui, Di Marco ạ. Thôi, hôm nay nhân phẩm lại không được tốt rồi. Ngoài ra nhận được thêm 2 con hàng 95 94, gọi là cũng tạm ổn. Mai lại có phút để đi trình tiếp. Ok, và trong cái phần mở pack này anh em có mở được con hàng nào ngon và chất lượng hay không thì cùng chia sẻ tới phần comment nhé. Ok, và trên đây là một vài thông tin mới về game FC Mobile ngày hôm nay. Cụ thể thì chúng ta còn thêm nhiều phần mới nữa. Tuy nhiên cái phần mới nhất là cái phần sự kiện là đại sảnh huyền thoại thì mình cũng đã giới thiệu sơ qua về cái cách chơi của cái phần sự kiện này, cũng như là những cái phần thưởng chúng ta có nhận được. Chắc chắn là nếu như mà anh em cày cuốc chăm chỉ, chúng ta có thể nhận được con hàng đô béo. Và ngoài ra thì cái phần mở pack của mình hôm nay nó chưa được may mắn lắm. Hy vọng rằng ngày mai mình quay lại thì sẽ mở được con hàng chất lượng hơn và xịn sò hơn. Và tất nhiên là sau video này mình sẽ ra thêm các video khác nữa về FC Mobile. Do đó thì em đừng quên để lại cho gà một like, một kênh nhé. Cảm ơn em. See you soon. Yeah.